Hello everyone, welcome back to Miss Hương lesson today. How are you feeling? Good or very good? Okay, it's great. Now let's start our lesson today with Write-On 6, Unit 5, Lesson F, Skills, page 96. Before we start, make sure that you have with you Write-On 6 student's book, Write-On 6 workbook, your notebook, your pen and pencil with you. Now are you ready? Let's go! So in the previous lesson, we learned and did some exercise about past simple tense. So today we are going to read a very interesting blog of Jenny. First of all, let's learn some new words, okay? Ngày hôm nay thì chúng ta sẽ được đọc một blog rất là thú vị của một cô bé tên là Jenny. Nhưng đầu tiên thì chúng ta hãy cùng nhau học từ vựng trước các bạn nhé. Now we have the first word, informative. Let's listen. Informative. Informative. And it means nhiều thông tin các bạn nhé. So pay attention. Informative is the adjective of the noun information. Nào các bạn chú ý nhé. Informative chính là tính từ của danh từ information. Now, next word we have. Scientist. Scientist. Từ này có nghĩa là nhà khoa học. Next one. Set up camp. Set up camp. Camp nghĩa là lều trại. So can you guess what it means? Vậy các bạn có thể đoán được từ này nghĩa là gì không nhỉ? Yes, you're correct. Từ này nghĩa là dựng trại. Now, this one we have. Snore. Snore. Okay, và từ này nghĩa là ngáy các bạn nhé. Lưu ý đây là một động từ. Next one, chúng ta có từ Torch. Torch. nghĩa là chiếc đèn pin. Okay, that's it for the vocabulary. Now let's look at this picture. Can you guess where Jenny is? You're correct. She is at a museum. So now let's just listen to the test and then try to answer the question. Why did Jenny go to this museum? Okay? Bây giờ chúng ta sẽ nghe đoạn văn này và sau đó các bạn sẽ trả lời giúp cô câu hỏi đó là tại sao Jenny lại đi đến bảo tàng này. Let's go. Dino snores at the Natural History Museum. Jenny's World. Remember that film, Night at the Museum? Well, you can spend the night at museums in real life. I was at the Natural History Museum, London, just last night. It was my birthday present. Mum and Dad took my cousin and me there. We arrived at the museum as it closed. First, we got out our sleeping bags and set up camp, right under a stegosaurus. Then we got out our torches and went on a guided tour of the dark museum. It was quite scary. After that, we made T-Rex t-shirts, and a scientist gave us an informative talk. At midnight, it was time to sleep, but that wasn't easy because we were so excited. It was an unforgettable experience. Okay, so why did Jenny go to the museum, guys? Yes, you can see it just right here. She spent the night at the museum. Why? Because it was her birthday present. So the answer is like this. Jenny went to this museum to spend the night there. It was her birthday present. You got it right. Now let's move to the next exercise. Now in this exercise, you are going to read the test again and choose the correct answers for the three questions here. Okay? Rồi các bạn sẽ đọc lại đoạn văn một lần nữa và chọn ra đáp án đúng A, B hoặc C cho các câu hỏi sau. The first one. Who did Jenny spend the night with? Jenny thì đã ở bảo tàng với ai? Her mom, mẹ cô ấy, her dad, bố cô ấy hay là her cousin, chị em họ cô ấy. Let's go, number 2. What did the children do first? Và những đứa trẻ này thì làm gì đầu tiên? Got their bags ready, or went on a guided tour, or found their torches. Alright, and the last one. What did Jenny find difficult to do? Jenny cảm thấy khó khăn
khi mà cô ấy làm gì. The first one, make the t-shirt, or understand the scientist, or fall asleep. Now it's time for you to pause the video again and try to find the answers to those questions. Let's go. So, have you finished? Let's check your answers, okay? Number one, who did Jenny spend the night with? So the answer is her cousin. So you can find the evidence right here. Like, Mom and Dad took my cousin and me there. Okay, so it means that she stayed with her cousin at the museum last night. You got it, right? So, question number two. What did the children do first? Let's see what the answer is. Here we go. So, they got their bed ready. Why? You can find the evidence right here. First, we got our sleeping bags and set up camp, and it means that they got their beds ready first. Okay? Now, question number three. What did Jenny find difficult to do? So, what is the correct answer, guys? A, B, or C? Yes, you're correct. She found it really difficult to fall asleep. Why? Let's check it out. Here, it was time to sleep, but that wasn't easy because we were so excited. Okay, so it means that she found sleeping really difficult because she was so excited, right? And that's it for this exercise. Good job, everyone. Now, in exercise number 3, you will answer the questions. The first one, why was the tour of the museum quite scary? And number 2, how did Jenny feel about her night in the museum? Okay. Trong bài này thì chúng ta cũng sẽ dựa vào đoạn văn và trả lời 2 câu hỏi này cho cô các bạn nhé. Câu hỏi đầu tiên đó là tại sao cái tour mà đi vòng quanh bảo tàng thì nó hơi đáng sợ. Chúng ta có từ quite scary nghĩa là hơi đáng sợ các bạn nhé. So you need to find the reason why Jenny found the tour of the museum a little scary. Okay, vậy nhiệm vụ của các bạn đó là tìm ra cho cô bằng chứng tại sao Jenny thấy tour đi vòng quanh museum, bảo tàng thì nó hơi đáng sợ các bạn nhé. Next one, number 2. How did Jenny feel about her night in the museum? So you need to find the evidence saying that whether Jenny enjoyed or didn't enjoy her trip, her night at the museum. Và câu hỏi số 2 thì chúng ta cùng phải tìm xem thử có thông tin nào nói về việc Jenny có thích chuyến đi này hay không các bạn nhé. Now let's pause the video again and do the exercise. Let's go. Now, have you finished? Let's check your answers. So in the first question, why was the tour of the museum quite scary? You need to find the word scary in the text, okay? So it's right here. Then we got our torches and went on a guided tour of the dark museum. It was quite scary. So why was it scary, guys? Yes, you're correct. Because the museum was really dark and the only light they could see was just the light of the torches, okay? Rồi vậy thì bảo tàng này rất là đáng sợ bởi vì nó rất là tối này. Và ánh sáng duy nhất mà họ có thể thấy được đó chính là ánh sáng của chiếc đèn pin mà thôi. Right. Vậy thì đáp án của câu này đó chính là the tour was quite scary because there were no lights except torches. Okay, không có ánh sáng nào ngoại trừ chiếc đèn pin cả. Now, question number 2. How did Jenny feel about her night in the museum? Whether she enjoyed or didn't enjoy it. So let's see. You can find the information right over here. It was an unforgettable experience. So it means that she would never forget this experience, right? And it means that she really enjoyed the night at the museum. So the answer must be like this. Jenny really enjoyed her night in the museum. You got it right, so good job everyone. Now, in this exercise, it's time for you to think and practice speaking. Try to think, why would you spend the night in this museum? And then give at least 2 reasons.
Ok? Trong bài này thì chúng ta sẽ cố gắng suy nghĩ thử xem là tại sao thì mình sẽ có thể là dành ra một đêm ở bảo tàng này, và cho cô 2 lý do các bạn nhé. Now let's look at one example. I would love to spend the night in this museum. It is a great experience and very educational. Vậy tôi rất thích dành ra một đêm ở trong bảo tàng này bởi vì nó là một trải nghiệm tuyệt vời và rất là có tính giáo dục. So, pay attention. You can use the structure. I would love to. Tôi rất thích làm cái gì đó. Okay? I would love to spend the night in this museum. And for the reasons, you may use some verbs or some adjectives. So firstly, you can use some adjectives such as thrilling, scary, unforgettable, interesting, educational, informative. And for verbs, I have some suggestions for you. First one, you can say learn a lot of new things. Next one, you can say get some interesting experience. And next one, maybe you can say spend a night in an unusual place. Okay? Vậy thì trong bài tập này các bạn có thể sử dụng cấu trúc đó là I would love to. Tôi muốn làm gì đó, tôi thích làm gì đó. Cũng như là để trả lời cho câu hỏi vì sao thì chúng ta có thể dùng tính từ hoặc là động từ như cô đã vừa gợi ý cho các bạn rồi. So, you can pause the video right now to practice with your partners, or maybe you can just save it to do it at home, okay? Rồi bây giờ chúng ta có thể thực hành luôn theo cặp, hoặc các bạn có thể để bài này và chúng ta luyện tập sau thực hành ở nhà các bạn nhé. Now let's move to exercise number 5. Firstly, let's look at the phrase real life. Okay? Đầu tiên thì chúng ta hãy nhìn vào cụm từ real life. Từ này có nghĩa là đời thật, cuộc sống thực tế. Và trong tiếng Anh thì hai từ này thường đi chung với nhau và cô gọi nó là collocations. So collocations are words that go together. And when you use collocation, you will sound more natural in English. Okay? Và khi các bạn dùng collocation là những cụm từ thường đi đôi với nhau trong tiếng Anh thì chúng ta sẽ có thể nói chuyện một cách tự nhiên hơn như người bản xứ các bạn nhé. Now let's fill in the gaps with these words. Man, got it, give, birthday, sleeping, and real to form the collocations that just appeared in the text. Bây giờ các bạn sẽ hoàn thành chỗ trống với những từ được cho sẵn dưới đây để có thể thành lập được một số collocation đã xuất hiện ở trong đoạn văn. Nên nhớ chúng ta có thể đọc lại đoạn văn để làm bài này tốt hơn các bạn nhé. Now it's time for you to pause the video and do the exercise. Let's go. Now have you finished? Let's check it out. The next one, present. So do you remember what word goes along with this word? Yes, you're correct. It is birthday present. Let's check it out. Bingo. Now let's listen. Birthday present. Okay, birthday present nghĩa là món quà sinh nhật các bạn nhé. Next one. We have. Main galleries. Rồi, từ này có nghĩa là phòng trưng bày chính các bạn nhé. Next one, we have the word. Sleeping bags. Sleeping bags. Nghĩa là túi ngủ. Okay? Next one. Guided tour. Guided tour. Là chuyến tham quan có người hướng dẫn. And the last one we have give a talk. Give a talk. Give a talk. Okay, so do you remember who gave a talk in Jenny's blog? Yes, very good. It was the scientist. Perfect. Now it's time for you to use the collocations that you just found out to make sentences based on the text. Okay? Bây giờ chúng ta sẽ sử dụng những collocation vừa rồi để đặt câu dựa vào đoạn văn các bạn nhé. First one, we have the word real life. So maybe you need to see and read the text again to find the idea, how you can make the sentences. Okay? Các bạn có thể dựa vào đoạn văn để tìm ra ý tưởng cách đặt câu này như thế nào các bạn nhé. So for example, where you can see the word real life. Yes, you're correct. It's right here. So we can use the whole phrase.
spend the night at museums in real life. Okay, so I have one suggestion for you. It's right here. I can't believe you can spend the night in a museum in real life. Tôi không thể tin được là bạn có thể ở lại một đêm ở trong bảo tàng trong thực tế. Now, I'm gonna show you some of my suggestions and then you can do this exercise at home, okay? Bây giờ thì một số những gợi ý của cô về cách đặt câu với các collocation này. Và nhiệm vụ của các bạn đó là có thể dựa vào gợi ý của cô cũng như là nội dung trong đoạn văn để thực hành và hoàn thành bài tập này ở nhà các bạn nhé. Let's see. Here we go. The word birthday present. Do you remember whose birthday present is mentioned in the text? Yes, you're correct. It was birthday present of Jenny. Right, so I will say a sentence like this. Spending the night in the Natural History Museum was a great birthday present. Okay, dành ra một đêm ở Natural History Museum là một món quà sinh nhật tuyệt vời các bạn nhé. Next one. There's a brontosaurus in one of the main galleries. Câu này có nghĩa là có một con thằn lằn sấm ở một trong những phòng trưng bày chính các bạn nhé. And the next one we have sleeping bags. Here we go. We slept in sleeping bags. Chúng tôi ngủ ở trong những cái túi ngủ. And the next one, guided tour we have. People learn more on a guided tour of the museum. Okay, người ta có thể học hỏi được nhiều hơn ở trong một chuyến đi mà có người hướng dẫn của bảo tàng. Let's go. The next one. A scientist gave a talk on dinosaurs. Okay, so the scientist gave a talk. Rồi, câu này có nghĩa là nhà khoa học thì đã đưa ra một cái bài nói chuyện về dinosaurs là về loài khủng long and it was very informative. Và trong đoạn văn chúng ta có thể thấy là nó rất là informative, rất nhiều thông tin. Okay, good job everyone. So that's it for today. To sum up, today we have learned some vocabulary and we read a test about dinosaurs. For homework and more practice, please remember to review all the language points that we have learned today. Do the exercise in workbook, page 49, and access the actualhome.com.vn for further practice resources. That is also the end of today's lesson. Thanks a lot and goodbye!